Đàm Tùng Vận và La Vân Hy gặp em vào thời điểm đẹp nhất. Tình yêu không phải lúc nào cũng thơ mộng như tranh vẽ. Gặp em lúc đẹp nhất là bộ phim hài tình cảm học đường có sự tham gia của Đàm Tùng Vận và La Vân Hy. Với bầu không khí trẻ trung độc đáo và miêu tả cảm xúc tinh tế, bộ phim đã thu hút sự chú ý của đông đảo khán giả. Bộ phim kể về câu chuyện tình yêu diễn ra trong khuôn viên trường. Mối quan hệ tình cảm phức tạp giữa hai nhân vật chính Dương Phương Phương và Quách Dương, và cách họ tìm thấy tình yêu và sự trưởng thành của riêng mình trong sự bối rối và khám phá của tuổi trẻ. Cái kết của bộ phim đã trở thành điểm nhấn chính của phim và được khán giả bàn tán. Câu chuyện bắt đầu bằng một bức thư tình gửi từ phương xa, làm xáo trộn cuộc sống trung học vốn buồn tẻ của Dương Phương Phương. Dương Phương Phương, một nữ sinh trung học bình thường, đã có cuộc sống thay đổi hoàn. Nội dung bức thư tình tràn đầy tình cảm và lãng mạn, khơi dậy khát vọng và lòng yêu thương của Dương Phương Phương. Nàng bắt đầu mơ tưởng rằng mình có thể có một tình yêu bất tận với người mình yêu trong thời khắc tươi đẹp nhất. Và Quách Dương, chàng trai tài năng âm nhạc đẹp trai dễ thương này chính là người tình lý tưởng trong lòng cô. Guo Giang, một chàng trai yêu thích đàn guitar, sinh ra đã có sức quyến rũ hấp dẫn. Thái độ của anh ấy đối với tình yêu rất thoải mái và tự do, và anh ấy có những phương pháp riêng để theo đuổi các cô gái. Tuy nhiên, chính sự tùy tiện này lại khiến Dương Phương Phương cảm thấy những thách thức và bối rối chưa từng có trong quá trình chung sống với anh ta. Sự vướng mắc về mặt cảm xúc giữa hai người giống như một bản giao hưởng của tuổi trẻ, đôi khi nồng nhiệt, đôi khi trầm lắng, đầy những điều chưa biết và biến đổi. Trong phim, Dương Phương Phương đã từ với Quách Dương trong những năm tháng đẹp nhất của cuộc đời. Cô ấy đã học hành chăm chỉ và nỗ lực hoàn thiện bản thân chỉ để xứng đáng với Quách Dương. Tuy nhiên, con đường tình yêu không bao giờ bằng phẳng. Những hiểu lầm và cãi vã giữa hai người dần khiến mối quan hệ của họ trở nên căng thẳng và mong manh. Đặc biệt là khi Quách Dương cả đêm không về nhà để xem trận đấu. Sự tức giận và thất vọng của Dương Phương Phương đã lên đến đỉnh điểm. Trong cơn tức giận, cô chia tay với Quách Dương và thu dọn hành lý để rời đi. Trên sân ga, Dương Phương Phương cảm thấy vô cùng phức tạp. Cô ngoảnh lại nhìn, hy vọng Quách Dương sẽ đuổi kịp và giữ cô lại. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, Quách Dương vẫn không xuất hiện. Phương Phương, đúng như tên gọi của nó, thơm ngát và tràn đầy sức sống và sức sống của tuổi trẻ, khiến mọi người muốn đến gần hơn. Ngược lại, Quách Dương giống như một đóa sen nở rộ trong im lặng, kín đáo và sâu sắc, luôn ẩn chứa những câu chuyện chưa biết trong đôi mắt. Họ gặp nhau từ thời thơ ấu và có nhiều thời gian vui vẻ bên nhau. Mùa hè sau kỳ thi tuyển sinh đại học, họ lại gặp nhau như thể đó là định mệnh. Ngày 21 tháng 8, ngày đặc biệt này, đã trở thành điểm khởi đầu cho tình yêu của họ. Họ cùng nhau trôi trên dòng sông trong vắt, tiếng cười vang lên, họ cùng nhau ra khơi, đối diện với làn gió biển, cảm nhận nhịp tim của nhau, họ ngồi trên cầu cùng nhau suốt đêm. Nói về mọi thứ và chia sẻ những ước mơ và kỳ vọng của nhau. Những ngày tháng tưởng chừng bình thường ấy đã trở thành những kỷ niệm đẹp nhất trong trái tim họ. Tuy nhiên, tình yêu không phải lúc nào cũng thơ mộng như ta nghĩ. Mặc dù Phương Phương vì không biết cách yêu, họ không biết cách nhường nhịn nhau, không biết cách tin tưởng nhau, không biết cách thể hiện tình yêu, không biết cách cho đi và không biết cách hiểu được trái tim nhau. Tình yêu của họ giống như một bông hoa mỏng manh dần héo úa vì thiếu dinh dưỡng. Tình yêu đòi hỏi sự kiên nhẫn và lòng dũng cảm. Đây là câu mà Shakespeare đã từng nói. Tuy nhiên, Phương Phương và Quốc Dương lại thiếu sự kiên nhẫn và lòng dũng cảm trên con đường tình yêu. Họ cãi nhau vì những chuyện vặt vãnh và nuôi mối hận thù vì những hiểu lầm. Họ không muốn thay đổi vì nhau và không muốn nỗ lực vì tình yêu. Cuối cùng, tình yêu của họ dần phai nhạt giữa sự thờ ơ và hiểu lầm của cả hai. Vào khoảnh khắc đẹp nhất, họ lại đánh mất nhau. Sau khi mất Quách Dương, Phương Phương cảm thấy đau lòng và đau đớn nhận ra lỗi lầm của mình và bắt đầu học cách hiểu và bao dung. Sau khi mất đi Phương Phương,
Quách Dương cũng hiểu được ý nghĩa thực sự của tình yêu. Anh hối hận vì sự thờ ơ và cố chấp trước kia của mình, hối hận vì đã không trân trọng Phương Phương. Tuy nhiên, thời gian không thể quay ngược lại và tình yêu đã mất không thể lấy lại được. Họ chỉ có thể lặng lẽ nhớ nhau trong lòng và giấu những kỷ niệm đẹp đẽ ấy sâu trong tim. Câu chuyện của họ giống như một bài hát buồn, khiến người nghe cảm thấy xúc động. Bộ phim Gặp Em vào thời điểm đẹp nhất cho chúng ta thấy được sự mong manh và quý giá của tình yêu. Nó cho chúng ta biết rằng tình yêu không hề dễ dàng và đòi hỏi chúng ta phải quản lý và duy trì nó bằng trái tim. Khi gặp được tình yêu đích thực, chúng ta nên học cách trân trọng và cho đi. Đừng để tình yêu đẹp đẽ đó trôi qua vì sự vô minh và thờ ơ của lực mà chúng ta cần học hỏi và cải thiện. Câu này được diễn giải sâu sắc trong phim. Mặc dù Phương Phương và Quốc Dương yêu nhau nhưng lại đánh mất nhau vì không biết cách yêu. Câu chuyện của họ khiến chúng ta phải suy ngẫm sâu sắc về tình yêu của chính mình và trân trọng tình yêu xung quanh hơn. Lúc này, Dương Phương Phương đã hoàn toàn hiểu được. Tình yêu giữa cô và Quách Dương có lẽ đã đến hồi kết. Cô hít một hơi thật sâu, quay người và lên chuyến tàu đến một nơi xa xôi, bỏ lại sau lưng người đã từng khiến trái tim cô rung động và đau khổ. Cuối phim, Dương Phương Phương và Quách Dương chia tay nhau và mỗi người có